Trong video này, tôi sẽ tiết lộ chiến lược tốt nhất bạn có thể sử dụng với chỉ báo trung. Chiến lược này tôi sắp cho thấy bạn sẽ giúp bạn tránh các tín hiệu sai, bắt những bước đi lớn và cuối cùng giúp bạn có được kết quả nhất quán, có lợi. Vì vậy, hãy vào. Đầu tiên, chúng ta hãy nhanh chóng phá vỡ mức trung bình động. Tại cốt lõi của nó, một trung bình di chuyển là một chỉ số đơn giản tính toán giá đóng trung bình của một tài sản. Những gì nó làm là chuyển động giá cả mượt mà, giúp chúng ta dễ đọc xu hướng tổng thể hơn. Bây giờ, tùy thuộc vào cài đặt của nó, trung bình di chuyển có thể giúp bạn xác định các loại xu hướng khác nhau. Ví dụ, một cài đặt cao hơn, như trung bình di chuyển 200, được sử dụng để xác định xu hướng. Điều này giúp bạn có được cảm giác về nơi giá có thể đi tiếp theo trong thời. Cài đặt thấp hơn, như trung bình di chuyển 20 kỳ, giúp bạn xác định xu hướng ngắn hạn, cho ý tưởng về việc giá có thể di chuyển tiếp theo trong thời gian ngắn. Bây giờ, một cái gì đó ở giữa, như thời kỳ 50, có thể được sử dụng để xác định xu hướng trung hạn. Để điều chỉnh chúng chỉ đơn giản là đi đến cài đặt chỉ báo và chọn khoảng thời gian dựa trên xu. Vậy làm thế nào để chúng ta thực sự sử dụng trung bình di chuyển để xác định? Để làm điều đó, bạn chỉ cần nhìn vào nơi giá nằm so với chỉ số. Ví dụ, nếu tôi đang sử dụng trung bình di chuyển 200 giai đoạn và giá hiện tại được đặt ở phía trên nó, điều đó cho chúng ta biết rằng xu hướng dài. Và nếu giá dưới mức trung bình di chuyển của 200, nó cho chúng ta biết rằng xu hướng dài hạn đã giảm. Bạn cũng có thể áp dụng mức trung bình di chuyển ngắn hơn trên cùng một biểu đồ, như khoảng thời gian 2. Vì vậy, trong ví dụ này, mặc dù giá thấp hơn 200 khoảng thời gian, hiện tại nó vượt quá 20 giai đoạn, điều đó cho chúng ta biết xu hướng dài hạn đã giảm, nhưng xu hướng ngắn hạn. Hãy xem xét một ví dụ khác. Ở đây, chúng tôi có cả khoảng thời gian 200 và trung bình di chuyển 20 giai đoạn được áp dụng trên. Như bạn có thể thấy ở đây, giá trên cả hai. Điều này cho chúng ta biết rằng cả hai xu hướng dài hạn và ngắn hạn đều. Vì vậy, bạn có thể áp dụng các độ dài trung bình di chuyển khác nhau tùy thuộc vào xu hướng bạn muốn xác. Rất nhiều nhà giao dịch cũng sử dụng trung bình di chuyển để phát hiện sự đảo ngược xu hướng, thường là bằng cách theo dõi các mụn. Ví dụ, ở đây, giá thấp hơn mức trung bình di chuyển, cho chúng ta biết rằng xu hướng đang theo xu hướng giảm. Nhưng sau đó nó phá vỡ phía trên nó và bắt. Một số thương nhân thực hiện đột phá này như một dấu hiệu của một sự đặc. Mặc dù đây là một ý tưởng phổ biến, chúng ta thực sự nên tránh dựa vào các mụn nếu chúng ta muốn phát hiện ra sự đảo ngược xu hướng, bởi vì giống như trong ví dụ này, giá đã nổ ra trên mức trung bình động, khiến các nhà giao dịch nghĩ rằng một sự đảo ngược xu hướng đang đến. Chỉ chuyển tiếp để từ chối và quay trở lại. Vì vậy, trong khi một đột phá có thể hiển thị các dấu hiệu sớm của một sự đảo ngược xu hướng, thì không nên sử dụng nó như một kích hoạt mục nhập. Có nhiều cách tốt hơn để giao dịch nó, và vì vậy, chúng ta hãy tham gia vào chiến lược tốt nhất để giao dịch chỉ số trung bình di. Nhưng thật nhanh, tôi muốn cho các bạn biết rằng chúng tôi vừa ra mắt một thành viên cao cấp mới, nên sẽ tất cả các giao dịch của mình và thời gian thực cho các thành viên của chúng tôi. Tháng trước, đã có một hiệu suất cực kỳ mạnh mẽ, kết thúc 56 giao dịch chiến thắng chỉ với 6 trận thua, trung bình tổng mức tăng 98%. Và chúng tôi đã có thể đạt được điều này ngay cả khi thị trường hoạt động kém. Quan tâm đến việc theo dõi các giao dịch của chúng tôi, hãy nhấp vào liên kết bên dưới để tham gia. Vì vậy, chiến lược được gọi là chiến lược chéo, nhưng nó không phải là điều điển hình mà bạn có thể thấy ở khắp mọi nơi. Đây là cách mà hầu hết các nhà giao dịch làm điều đó. Đầu tiên, họ sẽ áp dụng hai mức trung bình với các khoảng thời gian khác nhau, như khoảng thời gian 20 và thời gian 50. Khi mức trung bình di chuyển nhanh hơn vượt quá mức chậm hơn, các nhà giao dịch thường lấy nó làm tín hiệu để mua. Nếu nó vượt qua bên dưới, họ lấy nó làm tín hiệu để bán. Mặc dù điều đó nghe có vẻ đơn giản, nhưng giao dịch nó theo cách này gần như sẽ mất tiền nhanh, bởi vì trong điều kiện thị trường thực sự, các tín hiệu sẽ không chính xác. Hãy xem xét một ví dụ thực tế. Trong bảng xếp hạng này, trung bình di chuyển 20 giai đoạn vượt qua khoảng thời gian 50. Nhưng hãy nhìn vào nơi mà crossover đã xảy ra. Giá đã tăng lên rất nhiều, thời điểm đó chỉ vì bạn đã làm theo tín hiệu chéo, thì đó không phải là một rủi ro tốt để thưởng cho thương mại. Và ngay sau đó, giá giảm. Vì vậy, giao dịch trung bình động theo cách này sẽ dẫn đến nhiều giao dịch xấu. Thay vào đó, có một phương pháp tốt hơn, một phương pháp sẽ cung cấp cho bạn các mục nhập phù hợp và có lợi hơn. Nhân tiện, bạn sẽ không tìm thấy chiến lược này trong bất kỳ bài viết hoặc video YouTube. Vì vậy, hãy chú ý, đầu tiên, tôi sẽ hướng dẫn bạn chính xác làm thế nào để thiết lập mọi thứ từng bước. Điều đầu tiên bạn làm là chọn khung thời gian. Và tôi đề nghị chọn một cái gì đó ở giữa, không quá ngắn, nhưng cũng không quá dài. Vì vậy, bất cứ nơi nào trong khoảng từ 15 phút đến khung thời gian hoạt động tốt. Trong ví dụ này, chúng tôi sẽ sử dụng 15 phút. Tiếp theo, bạn cũng biểu đồ bạn thích, bởi vì chiến lược này hoạt động trên khá nhiều thị trường. Sử dụng biểu đồ Solana Crypto. Sau đó đi đến phần chỉ báo và loại trung bình di chuyển. Bây giờ bạn sẽ nhận thấy rằng thực sự có các loại trung bình di chuyển khác nhau. Nhưng cái thấy hoạt động tốt nhất cho chiến lược này là mức trung bình di chuyển đơn giản. Bây giờ nhấp vào nó
lần để áp dụng hai trong số chúng vào biểu đồ của bạn. Khi hai trung bình di chuyển được áp dụng, bạn thấy chúng hiển thị ở góc biểu đồ của bạn. Bây giờ đi đến cài đặt của cái đầu tiên và thay đổi độ dài thành 5. Sau đó, đi đến cài đặt của cái khác và thay đổi độ dài thành 20. Vì vậy, bây giờ chúng tôi có thời gian 50, trung bình di chuyển đơn giản được áp dụng cho biểu đồ của chúng tôi. Vì vậy, điều đầu tiên bạn muốn làm là nhìn vào hai crossover cuối cùng hình thành trên bảng xếp hạng. Trong trường hợp này, nó là cái này và cái này. Sau đó, bạn muốn kiểm tra làm thế nào hai crossover. Đó sẽ thực hiện nếu bạn đã giao dịch, bạn sẽ kiếm được lợi nhuận hoặc đã thua lỗ. Hãy bắt đầu với chiếc crossover đầu tiên, đó là một crossover đi lên, có nghĩa là chúng tôi sẽ mua hoặc giao dịch lâu dài. Nhưng hãy nhìn vào những gì đã xảy ra sau đó. Giá thay thế đảo ngược và giảm mạnh. Nếu bạn đã mua một giao dịch đó, bạn sẽ phải chịu một mất mát lớn. Vì vậy, sự giao thoa này sẽ được dán nhãn là một crossover thất. Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào crossover thứ hai. Lần này, đó là một crossover đi xuống và vì vậy, tín hiệu đã được giao dịch ngắn. Điều này đơn giản có nghĩa là chúng tôi đặt cược rằng giá. Tuy nhiên, giá đã làm ngược lại. Nó đảo ngược và bắn lên thay thế. Vì vậy, sự giao thoa dán nhãn là một crossover thất bại. Hiện tại, hai crossover cuối cùng là một thất bại, cho chúng ta biết rằng trong biểu đồ cụ thể và tín hiệu chéo khung thời gian này không đáng tin cậy, vì vậy chúng ta nên tránh giao dịch ở đây. Bây giờ nếu chúng tôi đã giao dịch crossover tiếp theo dù sao đi nữa, nó sẽ kết thúc như một giao dịch thất bại khác. Điều này là do khi một hoặc cả hai chiếc crossover cuối cùng là thất bại, có một cơ hội cao là người tiếp theo cũng sẽ thất bại. Để đưa chúng ta đến chiến lược. Trước khi thực hiện giao dịch, luôn luôn kiểm tra cách hai chiếc crossover cuối cùng thực hiện. Để chúng tôi thực hiện một giao dịch, cả hai crossover cần phải thành công. Nếu thậm chí một số họ thất bại, bạn tránh giao dịch tín hiệu tiếp theo. Chúng ta hãy xem một ví dụ trong đó hai chiếc crossover cuối cùng đã thành công và xem điều đó thay đổi mọi thứ như thế nào. Lần này, chúng tôi đang ở trên biểu đồ 4 lần, cụ thể là khung thời gian 15 phút của đồng đô la euro. Bước đầu tiên là crossover cuối cùng hình thành, đó là bước này và lần này. Bây giờ nếu chúng tôi kiểm tra cái đầu tiên, đó là một crossover lên trên, vì vậy chúng tôi đã tham gia một giao dịch dài. Nếu giao dịch thực sự sẽ thành công kể từ khi giá tiếp tục cao hơn. Vì vậy, điều này được dán nhãn là một crossover thành công. Bây giờ chúng ta hãy kiểm tra cái thứ hai, đó là một crossover. Tôi đã tham gia một giao dịch ngắn ở đây, thì đó cũng sẽ là một giao dịch thành công kể từ khi giá giảm đáng kể. Hiện tại, hai crossover cuối cùng đã thành công, cho chúng ta biết rằng trong biểu đồ và thời gian khung, tín hiệu chéo là đáng tin cậy, vì vậy tôi có thể tìm cách giao dịch. Và ở đây, chúng tôi nhận được một crossover lên trên, vì vậy chúng tôi tham gia một giao dịch dài. Bên cạnh, điểm vào, vị trí của điểm dừng cũng quan trọng không kém. Chúng tôi không muốn đặt nó quá gần, nó dễ dàng được kích hoạt, nhưng không quá xa nơi chúng tôi có nguy cơ bị tổn thất lớn. Cách tốt nhất đặt điểm dừng trong trường hợp của tôi là tìm mức hỗ trợ hoặc mức kháng cự gần với giá nhập cảnh của chúng tôi. Trong ví dụ này, có một mức độ kháng cự rõ ràng ở đây, điều này làm cho nó trở thành một vị trí hợp lý để đặt tôi. Đối với mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi có thể đặt nó với kích thước gấp 2 lần mức độ dừng của chúng tôi, và như bạn có thể thấy, giá đặt mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi. Vì vậy, chìa khóa cho chiến lược này là tìm kiếm một biểu đồ trong đó hai crossover trước đó đã thành công, bởi vì điều đó cho chúng tôi xác nhận để giao dịch tín hiệu tiếp theo. Tuy nhiên, chỉ vì các crossover trước đó đã thành công không có nghĩa là cái tiếp theo được đảm bảo. Nếu đó là trường hợp, thì crossover sẽ hoạt động mãi mãi, không phải là cách thị trường cư xử. Đó là lý do tại sao chúng tôi luôn đặt điểm dừng là trong thời gian nhập trong trường hợp giao dịch đi ngược lại với chúng tôi. Bây giờ chúng ta hãy xem xét một ví dụ khác. Ở biểu đồ Crypto XRP trên khung thời gian 15 phút. Đầu tiên, chúng tôi kiểm tra hai crossover cuối cùng hình thành. Điều đầu tiên này là một crossover đi xuống, có nghĩa là chúng ta sẽ tham gia một giao dịch ngắn. Và cuối cùng, giá giảm đáng kể. Nhưng nếu chúng ta nhìn vào mục ban đầu của chúng tôi, bạn sẽ rằng giá đã giành chiến thắng trong một thời gian ngắn trước khi sự sụt giảm thực tế xảy ra. Tuy nhiên, nó không bao giờ thực sự phá vỡ điều này nên mặc dù giá di chuyển ngắn gọn theo hướng ngược lại, đủ để làm mất hiệu lực thiết lập. Điều đó có nghĩa là chúng ta vẫn có thể coi đây là. Bây giờ nhìn vào tín hiệu thứ hai, đó là một crossover lên trên nên chúng tôi đã bước vào lâu, và cuối cùng, price tập hợp cao hơn, vì vậy điều này được tính là một sự giao nhau. Bây giờ vì cả hai crossover cuối cùng đã thành công, chúng tôi có thể tự tin giao dịch tín hiệu tiếp theo, và ngay tại đây, chúng tôi nhận được một crossover đi xuống để chúng tôi tham gia một giao dịch ngắn. Đối với việc của chúng tôi, đặt nó ở cấp độ lý tưởng. Trong trường hợp này, có một mức độ kháng cự gần đó mà vị trí dừng mất của chúng ta. Đối với mục tiêu lấy lợi nhuận, đặt nó với kích thước gấp 2 lần khoản lỗ. Và như bạn có thể thấy, giá đạt lợi nhuận, làm cho đây là một giao dịch thành công. Bây giờ, nếu xem cho đến thời điểm này, có lẽ bạn là một trong số ít người nghiêm túc trong việc trở thành một nhà có lợi nhuận. Nhưng chúng ta hãy thực sự, thật không dễ dàng để tự mình làm điều đó, đó chính xác là sao tôi đã tạo ra tư cách thành viên cao cấp của Trader. Bên trong, tôi và một nhóm các nhà
chuyên nghiệp chia sẻ tất cả các giao dịch tiền điện tử của chúng tôi trong thời gian thực với các thành viên của chúng tôi. Tháng trước, chúng tôi đã có một hiệu suất cực kỳ mạnh mẽ, kết thúc 56 giao dịch chiến thắng và có 6 giao dịch thua, với tổng mức tăng trung bình 98% chỉ trong một tháng. Vì vậy, mặc dù có một thăng cho thị trường tiền điện tử, các thành viên của chúng tôi vẫn có thể tận dụng một số lượng lớn các giao dịch thành công. Nếu bạn quan tâm đến việc theo dõi các giao dịch của chúng tôi, hãy nhấp vào liên kết bên dưới để